Hello anh em, hôm nay là như đợt clip trước mình đã nói, hôm nay mình sẽ bay lại con Meteor 75 với kính beta FPV, anten là triple feedback 5.8 ha, anten RHCV của analog và tay radio master boxer. Mình sẽ tiến hành là mình bay, mình test góc khuất, bay trong nhà rồi bay khuất tường rồi bay ra sau vườn, xem thử thì cái độ sóng của TX và sóng của BTX, sóng của kính beta FPV là kết nối như thế nào, có ổn định hay không ha, để test cho anh em thấy độ ổn định của nó.